Một người đàn ông từng đưa tên lửa lên quỹ đạo, từng làm trao đảo ngành vệ tinh toàn cầu, bỗng chọn cách lặng lẽ đặt chân xuống Đà Nẵng trong một chuyến đi không báo trước. Không đoàn tùy tùng, không ống kính truyền thông, không một dòng thông cáo nào được phát ra. Sự im lặng ấy tự nó đã là một dấu hiệu khác thường. Nhưng điều khiến giới quan sát quốc tế sửng sốt không nằm ở chuyến đi, mà nằm ở 3 ngày sau đó, khi Elon Musk rời Việt Nam trong sự im lặng tuyệt đối. Không hình ảnh, không phát biểu, chỉ một câu nói ngắn ngủi hé lộ rằng ông đã nhìn thấy điều vượt xa mọi dự đoán của ngành công nghệ. Điều gì có thể khiến một con người quen với đỉnh cao của trí tuệ nhân tạo và chinh phục không gian phải dừng lại? Tại sao vệ tinh của ông liên tục bị nhiễu khi bay qua vùng biển Hoàng Sa? Và thứ gì đang vận hành nơi mà bản đồ tín hiệu thế giới cũng không thể chạm tới? Phần quan trọng nhất sẽ nằm ở cuối video, nơi hé mở lý do khiến Elon phải thừa nhận giới hạn của chính mình. Bạn đang theo dõi kênh Người Gác Cửa. Elon Musk không phải là kiểu người dễ bối rối trước những trục trặc công nghệ. Cuộc đời ông là chuỗi dài những lần vượt qua thất bại, từ tên lửa nổ tung trên bệ phóng cho đến những dự án bị hoài nghi kéo dài nhiều năm. Nhưng rồi một điều lạ lùng xuất hiện trên các bản đồ tín hiệu quỹ đạo thấp, điều mà chính đội ngũ kỹ sư của ông cũng không lý giải nổi. Những vệ tinh bay qua khu vực Biển Đông, đặc biệt quanh quần đảo Hoàng Sa, liên tục gặp hiện tượng nhiễu sóng tầng thấp. Hình ảnh truyền về bỗng trở nên mờ như phủ một lớp sương. Laser định vị lệch hướng vài độ rồi tự hiệu chỉnh sai. Có lúc toàn bộ vùng biển biến mất hoàn toàn trên bản đồ nhiệt như thể bị xóa khỏi bản đồ, trong khi mọi khu vực xung quanh vẫn ổn định. Lúc đầu, đội kỹ thuật cho rằng đó chỉ là biến động thời tiết hoặc sự bất thường trong từ trường trái đất. Những lý do này nghe có vẻ hợp lý trên giấy tờ, nhưng lại không khớp với quỹ đạo lặp lại của sự cố. Tất cả các vệ tinh gặp vấn đề đều rơi đúng vào một tọa độ cố định, bất kể thời điểm ngày hay đêm, bất kể cường độ mặt trời. Điều ấy khiến Elon chú ý. Trực giác của ông, vốn được rèn luyện từ nhiều năm quan sát các bất thường công nghệ, nói với ông rằng đây không phải là sự cố tự nhiên. Elon dành 2 đêm liền phân tích dữ liệu thô. Ông phóng đại từng điểm ảnh, lật lại từng đoạn log, đối chiếu với bản đồ địa chấn, bản đồ tác chiến điện tử mà ông tiếp cận được trong phạm vi pháp lý. Những gì ông tìm thấy chỉ làm câu hỏi thêm lớn. Toàn bộ những lần nhiễu sóng đều rơi vào vùng biển giữa các đảo, nơi trên bản đồ thế giới chỉ có một màu xanh trống trải. Không cơ sở quân sự lộ thiên, không trạm radar công khai, không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy sự tồn tại của một hệ thống phòng thủ hữu hình. Một câu hỏi cứ thế dằn vặt ông, nếu không phải thời tiết, không phải từ trường, không phải chính vệ tinh của ông, vậy thì thứ gì đang đứng sau hiện tượng đó? Quyết định đến Việt Nam được đưa ra nhanh đến mức chính nhóm cố vấn của ông cũng không kịp trở tay. Ông không thông báo cho truyền thông, không tổ chức gặp mặt với đối tác, không theo quy trình công du thông thường. Một lịch trình kín được thiết lập, mọi điểm tiếp xúc bị lược bỏ đến mức tối đa. Chuyến bay hạ cánh xuống Đà Nẵng trong chiều muộn, mây thấp dày đặc bao phủ thành phố, tạo cảm giác như thể toàn bộ chuyến đi được che bởi một lớp màn tự nhiên. Khi bước xuống sân bay, Elon không chọn lối đi dành cho khách VIP. Ông đi trong dòng người bình thường, đội mũ lưỡi chai tối màu và đeo kính che mắt. Sự im lặng ấy không chỉ là để tránh gây chú ý, nó còn thể hiện sự cẩn trọng đặc biệt, như thể ông đang bước vào một vùng lãnh thổ mà ngay cả danh tiếng của mình cũng không đủ để mở lối. Những điều bất thường bắt đầu ngay hôm sau. Đội kỹ thuật đi cùng Elon bị từ chối cấp tần số thử nghiệm cho các thiết bị đo tín hiệu. Lý do được đưa ra rất đơn giản, bảo đảm an toàn hàng hải. Nhưng ai cũng hiểu rằng đây là một dạng cảnh báo nhẹ, một cách để nói rằng khu vực này không phải nơi phù hợp cho các thử nghiệm công nghệ. Cấm bay drone cũng là một trong những quy định được lặp lại nhiều lần. Không một thiết bị nào được phép hoạt động trong phạm vi biển phía đông Đà Nẵng. Elon không đáp lại, nhưng mỗi lần một yêu cầu bị từ chối, ánh mắt ông lại sắc hơn, như thể đang chấp nối những mảnh ghép mà người ngoài không thấy. Và trong sự im lặng ấy, ông đưa ra quyết định táo bạo nhất của chuyến đi, thuê một tàu cá nhỏ cải trang, rời bến từ Hội An vào lúc trời còn tối, chỉ mang theo một kỹ sư tín hiệu và thiết bị truyền dữ liệu tầm xa. Khi con tàu tách khỏi ánh đèn bờ biển, biển tối đen như một tấm vải nặng nề, chỉ có tiếng sóng đập nhẹ vào mạn gỗ. Ngay từ những hải lý đầu tiên, thiết bị định vị đã có dấu hiệu bất thường. Tín hiệu GPS nhảy loạn trong vài giây rồi quay về trạng thái bình thường như chưa từng có gì xảy ra. Cảm biến nhiệt độ của máy đo sóng cũng ghi nhận sự thay đổi nhẹ, không đủ lớn để gọi là sự cố, nhưng đủ để cho thấy một điều gì đó đang phản hồi lại sự hiện diện của họ. Càng đi sâu, những bất thường càng dày. Giải tần số quét thử của kỹ sư đi cùng Elon bị méo ngay khi tiến gần vùng lõi. Tín hiệu truyền về giật nhẹ rồi mờ hẳn. Các phép đo bị lệch vài %, nhưng lệch theo một quy luật có chủ đích, giống như thể có một lớp màn vô hình đang điều chỉnh mọi dữ liệu lọt vào phạm vi ấy. Elon đứng ở mũi tàu, mắt nhìn thẳng vào bóng biển. Trong khoảnh khắc ấy, ông không còn là người sở hữu hàng chục công ty công nghệ, không còn là hình ảnh quen thuộc của truyền thông quốc tế. Ông chỉ là một con người đang cố tìm lời giải cho một hiện tượng vượt khỏi giới hạn hiểu biết của mình. Mệt mỏi nhất không phải là những dữ liệu nhiễu, mà là cảm giác rõ ràng rằng có điều gì đó đang quan sát họ. Không phải một con người, không phải một con tàu, mà là một hệ thống vận hành âm thầm,
chính xác và lặng lẽ ở một cấp độ mà ngay cả những kỹ sư giỏi nhất của ông cũng không tiếp cận được. Đến lúc ấy, Elon bắt đầu nhận ra rằng câu trả lời ông tìm kiếm có lẽ không nằm trên mặt biển, mà nằm sâu hơn bên dưới. Một mạng lưới vô hình đang kiểm soát toàn bộ không gian tín hiệu quanh Hoàng Sa, vận hành như một cánh cửa khép hờ, không tấn công, không gây tiếng động, nhưng biết rõ ai đang tiến vào, họ mang theo thiết bị gì và mục đích là gì. Và chính trong khoảnh khắc con tàu tiến vào gần vùng lõi, bầu trời bỗng nhiễu sóng nhẹ, thiết bị định vị mờ đi rồi sáng trở lại, giống như một cái chớp mắt của biển. Elon hít một hơi thật sâu. Ông hiểu rằng mình đang bước vào nơi mà tín hiệu không còn thuộc về ông nữa. Khi con tàu của vị doanh nhân nổi tiếng tiến sâu hơn vào vùng biển Hoàng Sa, người kỹ sư đi cùng ông bắt đầu cảm nhận rõ một điều bất thường. Những phép đo vốn quen thuộc trong mọi chuyến thử nghiệm trước đây bỗng trở nên vô nghĩa. Tần số quét thử biến dạng, cường độ phản xạ từ bề mặt biển dao động bất thường, các đường tín hiệu chạy ngoằn ngoèo như thể đang bị một bàn tay vô hình uốn cong lại. Chính tại thời điểm đó, ông ngẩng đầu nhìn lên bầu trời, như thể đang tìm kiếm một logic nào đó cho những gì đang xảy ra. Nhưng thứ ông thấy chỉ là màn sương mỏng, ánh sáng yếu ớt của buổi sáng sớm và một sự im lặng gần như tuyệt đối. Vị khách ấy, Elon Musk, đứng ở mũi tàu rất lâu. Ông không nói gì, không yêu cầu kiểm tra lại thiết bị, cũng không ra lệnh quay về. Tất cả sự tập trung của ông dường như dồn vào một cảm giác mới mẻ nhưng không dễ chịu, cảm giác bị quan sát. Không phải theo kiểu con người đối mặt con người, mà giống như sự hiện diện của một hệ thống có khả năng thấu hiểu mọi chuyển động trong phạm vi của nó. Và dù không nói thành lời, ông biết rõ rằng nơi đây đang kiểm soát toàn bộ không gian tín hiệu theo cách mà các phòng nghiên cứu hiện đại của phương Tây cũng chưa theo kịp. Đúng vào thời điểm ấy, bầu trời phía trên tàu xuất hiện một bóng nhỏ. Không phải chim biển, cũng không phải drone thương mại. Hình dáng của nó gọn, gần như hòa vào ánh sáng buổi sớm. Nó bay theo quỹ đạo vòng cung rất ổn định, giữ khoảng cách vừa đủ để không gây nguy hiểm, nhưng cũng đủ gần để cho thấy nó đang theo dõi. Người kỹ sư bên cạnh ông khựng lại. Hai người nhìn nhau vài giây và chính trong khoảnh khắc ấy, họ hiểu rằng con tàu nhỏ của mình đã đi vào một lớp phòng thủ mà trước đó họ không hề biết đến. Thiết bị đo tín hiệu trên tay ông bỗng rung nhẹ rồi tắt hẳn. Không phải do pin, không phải lỗi kỹ thuật, không phải sóng mặt biển. Nó tắt một cách dứt khoát, giống như bị một mệnh lệnh vô hình khóa lại. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, bóng nhỏ trên bầu trời phát ra một âm thanh trầm, rất nhỏ nhưng đủ để lọt vào tai người đứng ở mũi tàu. Lời cảnh báo vang lên bằng thứ tiếng Anh đều đặn, khu vực bị giới hạn, rút khỏi phạm vi an toàn. Âm thanh ấy không đe dọa, không cao giọng, nhưng chứa đựng sự chắc chắn của một hệ thống biết rõ ranh giới của mình. Ông không đáp lại, không phải vì ông coi thường, mà vì ông đang tính toán. Câu hỏi không còn là liệu vùng biển này có một hệ thống phòng thủ hay không, mà là hệ thống ấy có thể làm đến mức nào. Tại sao tín hiệu lại bị gián đoạn? Tại sao thiết bị định vị lệch hướng? Và quan trọng nhất là, hệ thống này phản ứng dựa trên nguyên tắc gì? Đây không chỉ là thử nghiệm công nghệ, đây là một cuộc đối mặt thầm lặng, nơi từng tín hiệu đều được quan sát và đối chiếu trong thời gian thực. Khi con drone tiếp tục lượn vòng, người kỹ sư đi cùng ông đề nghị rút khỏi khu vực, nhưng ông lắc đầu. Trực giác của ông thúc giục phải đi xa hơn. Không phải vì thử thách quyền lực, mà vì ông tin rằng có một điều gì đó nằm dưới bề mặt những con sóng kia. Một công nghệ không truy cập được bằng vệ tinh, không nhìn thấy qua camera quỹ đạo, nhưng đang vận hành chính xác ngay trước mắt ông. Ông mở một thiết bị phụ, loại được dùng trong môi trường không có định vị vệ tinh, vốn được thiết kế để duy trì liên lạc trong không gian. Thiết bị này phát ra tần số riêng biệt, mạnh hơn và khó bị gây nhiễu hơn. Khi ông bật nó lên, toàn bộ con tàu rung nhẹ. Bầu trời phía trên tối lại, không phải vì mây tụ mà vì lớp sóng điện từ đang thay đổi cấu trúc. Con drone trên cao bật đèn cảnh báo màu đỏ. Hệ thống phản ứng của khu vực đã nhận thấy sự khác biệt trong tín hiệu và lập tức kích hoạt một lớp bảo vệ sâu hơn. Dưới đáy biển, hàng loạt cảm biến tần số hoạt động đồng loạt. Chúng không phá hủy tín hiệu, không tấn công thiết bị, nhưng bẻ cong toàn bộ lộ trình của sóng, khiến chúng quay về trạng thái vòng lặp. Ông nhìn xuống màn hình. Dữ liệu hiện ra chớp tắt rồi biến mất như thể chưa từng tồn tại. Ở tâm vùng bảo vệ, mọi thiết bị đều trở nên vô dụng. Đó không phải thất bại kỹ thuật mà là sự điều chỉnh có chủ đích. Con tàu lúc này trao nhẹ. Động cơ chính dừng lại như thể bị bóp nghẹt. Không còn tín hiệu định vị, không còn khả năng tính toán quỹ đạo. Giữa biển mênh mông, con tàu nhỏ trở thành một điểm đơn độc. Gió thổi mạnh hơn, sóng dập vào mạn tàu như muốn kéo họ đi xa hơn nữa. Người kỹ sư nhìn ông, ánh mắt lo lắng. Trong suốt sự nghiệp của mình, ông đã đối diện nhiều sự cố, nhưng chưa bao giờ rơi vào tình cảnh hoàn toàn mất khả năng kiểm soát như lúc này. Ở một nơi sâu hơn dưới lòng biển, hệ thống kiểm soát tín hiệu đang theo dõi từng chuyển động của con tàu. Những cảm biến liên kết với nhau theo dạng mạng lưới, như những đốm sáng di chuyển trên bản đồ 3 chiều. Chúng không xâm nhập, không can thiệp quá mức, mà ghi nhận mọi thay đổi để đảm bảo rằng sự hiện diện của con tàu không vượt quá ranh giới an toàn. Ngay khi nhận thấy con tàu mất động lực, hệ thống chuyển sang chế độ bảo toàn. Một drone có cánh trắng xuất hiện, bay thấp rồi hạ xuống gần mũi tàu. Nó không mang theo vũ khí.
Thay vào đó, nó phát tín hiệu phản lực nhẹ để giữ con tàu ổn định. Giọng cảnh báo vang lên lần nữa, lần này chậm hơn, rõ hơn, như để nhấn mạnh rằng đây không còn là thử nghiệm công nghệ mà là một tình huống cần được giải quyết ngay lập tức. Ông đứng im, không phản ứng, không chống đối, chỉ lặng lẽ nhìn vào thiết bị đang tắt ngúm trong tay mình. Đúng lúc ấy, John bật đèn xanh nhạt và bắt đầu tạo lực đẩy vừa đủ để kéo con tàu ra khỏi vùng lõi của lớp bảo vệ. Không ai trong số họ nói một lời nào. Mọi thứ diễn ra trong im lặng, như một nghi thức không cần giải thích. Khi con tàu vượt qua ranh giới an toàn, thiết bị trên tay ông bỗng nhấp nháy trở lại. Không phải hoàn toàn hoạt động bình thường, nhưng cũng không còn rơi vào trạng thái hư vô tín hiệu. Ông nhìn lên bầu trời, nơi John đã biến mất vào biển mây. Lần đầu tiên trong nhiều năm, ông không nghĩ về công nghệ, không nghĩ về bản quyền, lợi nhuận hay tham vọng mở rộng. Ông chỉ nghĩ về một điều, sức mạnh thật sự đôi khi không nằm ở việc vượt lên trên người khác, mà ở khả năng khiến người khác dừng lại đúng lúc. Và chính trong khoảnh khắc ấy, ông hiểu rằng cuộc gặp gỡ sắp tới sẽ không giống bất kỳ cuộc gặp nào trong đời ông, vì những gì ông vừa trải qua không phải thử nghiệm. Nó là một lời nhắc nhở mềm, nhưng đủ nặng để khiến bất kỳ ai có ý định tiến xa hơn cũng phải suy nghĩ lại. Khi con tàu rời khỏi vùng lõi, biển vẫn còn những gợn sóng nhỏ như còn giữ lại dấu vết của cuộc đối đầu thầm lặng vừa diễn ra. Không ai nói một lời. Không gian mênh mông, gió biển thổi lạnh, nhưng thứ lạnh nhất lại nằm trong suy nghĩ của người đàn ông đứng ở mũi tàu. Ông vừa bước ra khỏi một trải nghiệm mà mọi lý thuyết công nghệ quen thuộc đều không thể giải thích gọn ghẽ. Không phá hoại, không tấn công, không hiển thị bất cứ dấu hiệu xung đột nào, nhưng mọi thiết bị tiên tiến của ông đều trở nên vô dụng. Sự vô dụng ấy không phải do hỏng hóc, mà do một dạng phản hồi thông minh đến mức không để lộ bản chất thật của nó. Khi con tàu cập bến, một chiếc xe đen đón ông đi. Không có cảnh sát, không có quân đội, không có biểu tượng quyền lực. Chỉ là một chiếc xe bình thường, tài xế không nói gì ngoài câu chào lễ độ. Sự giản dị ấy lại khiến ông càng hiểu rằng nơi này không dùng vẻ ngoài để thể hiện sức mạnh. Họ không cần, bởi lẽ thứ sức mạnh thật sự nằm bên dưới mặt biển, không phải trong những buổi lễ ngoại giao. Cuộc gặp kín diễn ra tại một căn phòng không treo bất kỳ biểu tượng quốc gia nào. Căn phòng được thiết kế đơn giản, với tường tối màu và ánh đèn vừa đủ. Trên bàn chỉ có 2 cốc trà nóng. Khi cánh cửa khép lại, người đàn ông mà ông chờ đợi bước vào, dáng điềm tĩnh, ánh mắt chắc chắn. Không giấu giếm sự mệt mỏi của những năm tháng nghiên cứu liên tục, nhưng cũng không giấu niềm tự hào của người tạo ra một thứ gì đó lớn hơn chính mình. Họ ngồi đối diện nhau, không có người phiên dịch. Sự im lặng kéo dài, không phải vì thiếu lời để nói mà vì cả hai đều đang cân nhắc mức độ thẳng thắn nên dành cho cuộc trò chuyện này. Cuối cùng vị khách lên tiếng trước. Giọng ông trầm xuống, khác hẳn vẻ tự tin quen thuộc nơi những sân khấu quốc tế. Ông nói rằng mình đến không phải để do thám, rằng những gì xảy ra trên biển vượt xa những gì ông tưởng tượng. Ông thừa nhận đã nhìn thấy một năng lực không nằm trong bất kỳ báo cáo công nghệ nào mà ông từng tiếp cận. Người đối diện không vội trả lời. Anh chỉ xoay chiếc máy tính bảng lại phía ông, mở ra một chuỗi hình ảnh nhiệt được thu thập trong nhiều năm. Những đường quét quỹ đạo hiện lên rõ ràng, cùng các thời điểm tín hiệu tăng cường. Những vệ tinh thương mại từng cố tiếp cận khu vực đều gặp sự cố, không một ngoại lệ. Điều bất ngờ hơn là tất cả những sự cố ấy đều được hệ thống ghi lại một cách đầy đủ, từ cường độ sóng đến hướng quét. Những dữ liệu này không được chia sẻ ra ngoài mà được lưu trữ nội bộ, như một cuốn nhật ký trầm lặng của vùng biển này. Ông nhìn rất lâu. Trong đời, ông không ít lần bị xem là người mạo hiểm, thậm chí liều lĩnh. Nhưng đây là lần đầu ông thấy chính mình bị theo dõi mà không hề nhận ra. Không phải theo dõi con người, mà theo dõi tín hiệu của công nghệ, thứ mà ông vốn tin rằng mình hiểu rõ nhất. Và điều khiến ông chững lại không phải là khả năng vô hiệu hóa thiết bị, mà là sự tinh tế trong cách hệ thống phản hồi. Không hủy hoại, không gây thù hằn, nhưng đủ để buộc bất kỳ ai cũng phải cân nhắc lại ý định ban đầu. Người kỹ sư trước mặt ông giải thích rằng đây không phải là một trạm đơn lẻ, mà là một mạng lưới liên kết nằm rải rác trong lòng đất và dưới đáy biển. Không dùng băng tần phổ thông, không dựa vào hạ tầng đám mây, không kết nối ra bên ngoài lãnh thổ. Mọi tính toán, mọi phản ứng đều được AI nội địa xử lý trong phạm vi khép kín. Điều này cũng đồng nghĩa rằng không có cách nào để truy cập trái phép, không có đường vòng để khai thác từ xa, và không có khả năng để sao chép. Ông lắng nghe, không ngắt lời. Có những khoảnh khắc ông ngẩng lên, nhìn vào ánh mắt trầm tĩnh của người đối diện, như thể đang tìm kiếm dấu hiệu của sự phô trương hay kiêu hãnh. Nhưng không có gì ngoài sự chắc chắn của người biết mình đang bảo vệ điều gì. Điều ấy khiến ông suy nghĩ rất lâu. Bởi lẽ trong thế giới ông sống, công nghệ thường được tạo ra để bán, để mở rộng, để trở thành đế chế thương mại. Còn ở đây, công nghệ lại được tạo ra để giữ gìn, để bảo vệ một vùng biển đang bị thế giới nhìn bằng những con mắt khác nhau. Khi cuộc trò chuyện chuyển sang chiều sâu hơn, ông bất ngờ khi biết rằng có một thiết bị thuộc về bên thứ ba đã âm thầm thu sóng trong quá trình ông đi thuyền. Người kỹ sư đặt một tập tài liệu lên bàn. Bên trong là bản ghi tín hiệu cho thấy thiết bị ấy không thuộc nhóm của ông. Sự thật này khiến ông khựng lại. Lần đầu trong nhiều năm, ông nhận ra mình không phải người chủ động trong cuộc chơi này. Ông chỉ là quân cờ mà ai đó cố tình đặt vào vùng biển để kiểm tra hệ thống.
Sự yên lặng trong vài giây ấy cho thấy ông hiểu điều gì đang thực sự diễn ra. Cuối cuộc trò chuyện, ông thừa nhận rằng mình muốn hợp tác, không phải để khai thác, mà để học hỏi và đóng góp vào hệ thống này. Nhưng câu trả lời nhận lại rất ngắn gọn. Không có sự lạnh lùng trong lời từ chối ấy. Chỉ là sự chắc chắn của người hiểu rằng có những thứ không thể đặt vào bất kỳ cuộc trao đổi nào, dù là với ai. Ông tựa lưng vào ghế, hít một hơi thật sâu. Lần đầu tiên, ông thấy sự tự tin của mình không biến mất mà trở nên lặng lại. Ông hiểu rằng sự im lặng cũng là một dạng quyền lực. Một dạng quyền lực không ồn ào như những sân khấu công nghệ, nhưng lại khiến người khác phải tôn trọng bằng cách khó nắm bắt nhất. Khi ông rời khỏi căn phòng ấy, trời bên ngoài đã nhạt sáng. Ánh sáng đầu ngày phủ lên thành phố một màu vàng nhẹ. Ông bước lên xe, nhưng trước khi đóng cửa, ông ngoái lại nhìn tòa nhà nơi cuộc trò chuyện diễn ra. Không hoa văn, không cờ, không biển tên. Chỉ là một công trình bình thường giữa thành phố, nhưng bên trong lại chứa đựng một triết lý mà ông chưa từng gặp. Sức mạnh không nằm ở việc vượt lên trên người khác, mà ở khả năng giữ lấy những thứ cần được bảo vệ. Và trong khoảnh khắc đó, ông biết rằng chuyến đi đến Việt Nam sẽ thay đổi cách ông nhìn thế giới thêm một lần nữa. Nếu bạn còn xem đến đây, bạn đang dõi theo không chỉ một câu chuyện công nghệ, mà còn là bài học về cách một quốc gia nhỏ dùng trí tuệ, sự trầm tĩnh và bản lĩnh để bảo vệ điều thiêng liêng nhất của mình. Khi câu chuyện khép lại, điều động lại không phải là những công nghệ kỳ bí dưới lòng biển, cũng không phải là màn đối đầu thầm lặng giữa một thiên tài công nghệ và một hệ thống phòng thủ vô hình. Điều còn lại chính là cách một quốc gia ứng xử với quyền lực, không ồn ào, không khoe khoang, nhưng đủ để bất kỳ ai chạm vào cũng phải dừng lại một nhịp, nhìn lại những giới hạn mà mình tưởng đã nắm chắc. Trong thời đại mà thế giới ngày càng ồn ào bởi những màn phô diễn công nghệ, những chiến dịch truyền thông và những cuộc chạy đua vũ trang công khai, sức mạnh im lặng trở thành một dạng bản lĩnh hiếm có. Việt Nam không nói nhiều về khả năng của mình, cũng không tuyên bố những điều vượt quá nhu cầu phòng vệ. Nhưng chính sự trầm tĩnh ấy lại làm nên chiều sâu của một quốc gia từng trải qua nhiều biến động, từng hiểu rõ giá trị của sự kiên định và bài học giữ lấy những điều cần được bảo vệ. Điều đáng suy ngẫm hơn cả nằm ở cách hệ thống phòng thủ mà ông tình cờ chạm vào đã phản ứng. Không phá hủy thiết bị, không gây tổn hại con người, không tạo ra một vụ việc quốc tế. Mọi phản hồi đều dựa trên sự tính toán chính xác, dựa trên nguyên tắc không leo thang, nhưng vẫn đủ mạnh để ngăn chặn mọi khả năng tiến sâu hơn. Đó không chỉ là công nghệ, đó là triết lý của một dân tộc hiểu rằng sức mạnh chỉ thật sự có ý nghĩa khi nó giữ được hòa bình. Người kỹ sư đứng sau hệ thống ấy cũng mang một hình ảnh rất đặc trưng, không phải hình mẫu của sự hào nhoáng, mà của những con người dành cả đời làm việc trong im lặng, không tìm kiếm sự nổi tiếng, không cần được biết đến, nhưng hiểu rõ tầm quan trọng của từng tín hiệu họ đang trông giữ. Họ không xây dựng công nghệ để thách thức thế giới, mà để đảm bảo rằng có những nơi dù nhỏ bé nhưng không thể bị xem nhẹ. Khi vị khách rời Việt Nam, ông không mang theo dữ liệu hay bằng chứng cụ thể nào, nhưng ông mang theo một nhận thức mới, có những nơi mà công nghệ, dù tiên tiến đến đâu, cũng phải dừng lại trước một triết lý khác, sâu hơn và bền vững hơn. Sự im lặng ở vùng biển hoang sa không phải là khoảng trống, nó là một thông điệp, một lời nhắc rằng có những giới hạn không cần tường rào, chỉ cần sự chắc chắn của những con người thầm lặng đang đứng sau. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này mang đến một góc nhìn khác về sức mạnh và quê hương, hãy chia sẻ suy ngẫm của mình. Mỗi lời bình luận là một phần trong cuộc đối thoại rộng lớn hơn về cách chúng ta nhìn nhận bản lĩnh của một quốc gia. Và đừng quên đăng ký kênh Người Gác Cửa để tiếp tục đồng hành cùng những câu chuyện sâu sắc, nơi quyền lực, công nghệ và con người giao nhau trong những lát cắt đầy ý nghĩa.